Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm slime nha. Đây là bộ kit là slime mình tự làm. Mày nó hơi đơ nhỉ. Rồi chúng ta cùng bắt đầu thế này nhé cơ. Đầu tiên mình cho hồ vào. Tiếp theo mình sẽ cho nước. Một nắp nước nha các bạn. Sau đó mình sẽ cho nước rửa chén vào. Mình chỉ cho ít thôi để cho nó được dẻo hơn. Sau đó mình khuấy đều lên. Và cuối cùng mình sẽ cho nước muối vào. Nước muối mình cho nước muối với cả bột giặt Omo vào nhé. Và mình khoáng đều lên. Mình khoáng cho đến khi nào nó sệt lại với nhau thì mình sẽ lấy ra chơi nha. Nó màu hồng hồng tại vì vừa nãy mình quệt son vào. Thành công rồi này các bạn. Mình sẽ đổ cái này ra một cái gì đó. Đổ ra một cái nắp nha. Rất là nóng nha các bạn. Nếu như bạn nào thích chơi slime nóng thì hãy làm theo cách của mình nha. Và nếu các bạn muốn làm slime đặc thì các bạn cứ ngâm với nước muối tầm khoảng 1 tiếng hoặc là 30 phút là nó sẽ đông đông lại và nó sẽ được đặc hơn. Và nếu các bạn muốn nhanh thì các bạn cứ khuấy này nó sẽ đặc hơn thôi. Và đây là slime của mình. Tại vì mình không muốn đợi cho nên là mình cứ để vậy, mình lấy ra chơi luôn nha. Và đây là một em slime mình cũng vừa mới làm luôn. Em slime đấy là slime xốp. Và mình sẽ cho vào một cái hộp như thế này.
Và đây là mật ong slime của mình. Khi nào mình làm nhiều thì mình sẽ bỏ hết vào trong đây nha. Rồi mình sẽ bỏ những cái nguyên liệu này sang một bên. Và mình sẽ chơi slime shop nha. Và đi sang bên không ướt. Đến này rồi. Chỗ này thì không ướt. Không biết các bạn có nghe thấy không? Trên slime này cực đã nha.